But today, I just want to share my personal experience. People recommend me to come to Seneca College. I learned the English language from them. After 4 years, I have this life. Số 1 trong liên kết hệ thống cao đẳng về cái phần liên kết với hơn 50 trường đại học trong hệ thống của Canada. Đây là một số giáo sư khá nổi tiếng đang giảng dạy ở trường Seneca. Bạn có cơ hội học ở đây những cái cơ sở vật chất cực kỳ tốt và chất lượng nó rất cao. Và cái ngành nó liên quan đang dạy đào tạo ở bên Seneca College hiện nay liên quan về truyền thống, thiết kế, thời trang và nghệ thuật. Sau khi học và trường tạo ra rất nhiều dịch vụ các bạn có thể tham gia. Trường có một cái đội ngũ liên quan về định cư sẽ giúp mình tư vấn. Trong năm vừa rồi á, thì mình đã giới thiệu vào Seneca khoảng 50 sinh viên